Muốn sang phải bắt câu kêu, muốn ăn trứng luộc phải liều màng mua. Vịt lộn vịt giữa xin mua, trứng chi cũng mới cũng ngon quá trời. Chị tên là Vani, hai má con ở với nhau rồi bán hàng rồi chủ yếu là chị đang kinh doanh vựa trứng ở đây thôi. Vựa trứng bên chị thì có đa dạng các loại trứng, trứng gà, trứng vịt, trứng lộn, trứng cút, trứng muối có đủ hết. Trước đây là chị ở bên Thái thì lúc đó em Sam cũng còn khá là nhỏ và chị phải thuê người chăm em Sam nữa, thì cái cảm giác mà hai má con ở hai đất nước khác nhau thấy cũng buồn, thì chị mới quyết định thôi chị đi về. Ông chú ở dưới trại ông mới kêu là thôi bây giờ con sẵn ở nhà rồi, sẵn có cửa hàng luôn rồi thì chú gửi trứng cho con bán. Rồi con cảm ơn nha. Cái quy trình mà vựa trứng Fuji của bên chị hoạt động trong một ngày là chị sẽ nhận hàng vào ban đêm. Sau đó chị phải phân loại và sắp đặt luôn. Khuya về trứng là chị sẽ kiểm tra và rọi trứng luôn. Sau đó chị sẽ xếp trứng làm sao cho nó thoáng, cho cái con lỗ bên trong nó lớn từ từ thôi. Thì chị luộc trứng xong thì chị sẽ ủ nó trong cái thùng trấu luôn. Đó là một cái cách mà chị hay sử dụng của ông bà xưa đó giờ. Đặc trưng của trứng xả xui Fuji đó là có muối rau rau tự làm hết toàn bộ luôn. Chị sử dụng muối hầm và có cả muối hột nữa. Nhưng mà muối hột thì em phải rang lên cho nó thiệt thơm. Cái muối thì đều không bỏ bột ngọt. Tại vì khách ăn trứng ở Fuji chủ yếu là gia đình, có em nhỏ. Mà các em nhỏ thì thường cũng thích ăn rau, nhưng mà muối rau răm thì là ngồi chấm mút quá trời luôn. Mình ăn bữa trứng này tầm khoảng cuối tháng 3 năm nay. Mình thích cái muối của chị sáng tạo được cái món muối rất là ngon. Chị là dễ thương rồi, nhưng mà con trai của chị thì mình thấy bé rất là lành. Có một lần mình có mua bánh cho bé, mình vừa cho bánh bé nhảy lên đó là giống như rất là mừng. Mình thấy rất là mắc cười. Nhớ tới giờ. Một ngày ngoại ăn 2-3 trứng luôn, ăn hoài ngon. Ngoại thích hai mẹ con nó, ngoại thích tóc ngoại ăn hoài à. Nó dễ thương lắm, gặp cái kêu bà ngoại vậy đó. Em có biết cái câu mà nhất cận thân nhì cận lân không? Có nghĩa là tình làng nghĩa xóm chị ở một cái xóm mà mọi người thương là thương. Hồi trước khi mà chị đi làm ở nước ngoài, cứ tháng nào cũng về 2-3 lần như vậy. Nhưng mà cái cảm giác ra chứ nhớ là con mình nó nhỏ, nó khóc qua điện thoại. Rồi có những lúc nó bị bạn ghẹo ở trường Có rất nhiều lần mà chị muốn bỏ hết tất cả để chị về với bé khi mà chị còn ở nước ngoài Cái năng lượng tích cực và cái sự hồn nhiên của bé Sam chính là cái động lực cho chị vượt qua những cái khó khăn Nó luôn luôn giúp chị tìm thấy giải pháp cho mọi vấn đề luôn. Nhưng mà quan trọng hơn hết là nó nói con tin má sẽ làm được. Em Sam mà sau khi tan học về nhà đầu tiên em sẽ lấy chỗ quét nhà, lau nhà, xong là nó sẽ dắt chiếc xe đạp của nó ra. Dắt chiếc xe đạp ra thì hôm nay mình chạy chương trình gì hả má? Turn on play recording. Muốn sang phải bắt câu kêu, muốn ăn trứng luộc phải liều dầm ăn. Start recording. Muốn sang phải bắt câu kêu, muốn ăn trứng luộc phải liều màng mua. Vịt lộn vịt giữa xin mua, trứng chi cũng mới cũng ngon quá trời. Khi mà lần đầu tiên họ thấy bé Sam đạp xe đi rau bán trứng, thứ nhất là nghe cái câu rau nó rất là lạ. Nó không giống như người ta là bánh mì đây. Mà ở đây là nó nói một hồi xong rồi tới câu cuối mới nghe nó là thì răng nhỏ đi bán trứng. Nhiều con ra con thích lắm, nhưng mà cái câu mà huyền thoại của con miệt mài lời cha vượt đường dài đi ra bán trứng, lộn vợ mới nhóc combo ba trứng chỉ 20.000, cô Nhi kính mời. Điều con thích nhất khi đi rau trứng là bán được nhiều đơn hàng, rồi bán được hết trứng cho má nghỉ ngơi sớm. Đối với con, má con là một người rất là chu đáo, con hy sinh vì con rất là tự hào về má. Chưa bao giờ chị nghĩ đơn giản chỉ là bày mấy hộp trứng ra bán để làm cái sinh nhai mỗi ngày. Đương nhiên ở đây chị cũng chỉ muốn em Sam thông qua những cái biến cố của chị mà chị vẫn vui vẻ, chị vẫn có thể vượt qua được, thì chị muốn con chị học theo như vậy.
nhưng mà ngã ba này hơi xa nha. Cũng ngon quá cha. Đối xe tại tắt con kem. Luis nằm lại đi. Luis đập trước. Rồi, cảm ơn Luis, đập lộn đầu. Rồi. Thôi chắc thôi rồi. Cho mình chú ăn. Thấy Rice rồi. Rồi, con đợi chút xíu. Ôi con ơi. Có thể cười. Má cái điện thoại. Con mình để lần ngay buồn thì con. Dạ ngon. Thiệt á con. Đây mở này. Lại tụi nó không ngó đủ. Đó.